Rồi ok, hello, xin chào tất cả mọi người nhé. Lại là mình Hạt Tiêu đây. Hôm nay thì chúng ta sẽ lại tiếp tục series con game Horizon Zero Dawn. Rồi, tầm này thì mình sẽ làm cái nhiệm vụ này các bạn, tại vì nó đang tiện đường đi mình luôn ha. What are you doing out here all alone? Where are your men? I'm not gonna risk their lives. I don't mind putting my worthless ass on the line, but not theirs. Thằng này giờ nó làm lãnh đạo mà nó đi à? Drag you into it. Don't worry. This is just an average day for me. You know, take down some machines, track some killers. Cái áo có một cái lông đẹp nhỉ? I'd hate to see a busy morning for you. Ready to get started? Tell me exactly what happened to Ursa. Start from the beginning. No one knows for sure. She left in the middle of the night with a few of her best men. Bị nhử thôi. Her best men. But she didn't bring you? No. I'd been drinking a lot. Or maybe she thought... damn, I don't know. I couldn't hack it. Search parties found their bodies the next day and the corpses of some Shadow Karja cowards. It was an ambush. The Shadow Karja are animals. They beat her so bad we can't even show her face before burial. I'm so sorry, Aaron. Yeah, well, when I find the soldiers who did this, they'll be sorry too. Why would the Shadow Karja do this? Because they hate us, and Ursa most of all. She teamed up with Avad to kick their asses out of Meridian. Cuối cùng cái bọn này không biết khởi xướng là từ tàn dư là của ông vua cũ đúng không? They finally found a way to get back at Tàn dư của ông vua cũ á, có một đứa giỏi nhất á. You don't have any idea why she left in the middle of the night? No. But it must have been urgent. A message, a report of some new Shadow Karja threat, I don't know. Are you sure you're all right? Well, I'm sober, so no. Well, I'm glad you're thinking straight at least. Don't get used to it. All right. Show me where Ursa fell, and I'll do what I can to help. Come on, follow me. Rồi, let's go. Kia là con toán mã của mình. Thanh niên này cầm cái chùy chất lượng đấy. Đừng ra gì. I don't know. It doesn't make sense. Hai mình thích cái kiểu nạp tên này ghê lắm. Is this Shadow Karja territory? No. They broke the ceasefire as soon as they set foot in the cleft. Tiện thể đi mở cái tháp rồi các bạn. Ui, có cái nhà gì treo neo cho nó núi rồi. Almost there. Almost there, gần tới rồi hả? Alright, this is it. Where the ambush happened. Our soldiers have been over it, but maybe that fancy artifact of yours can find a clue or something. Please. I need to find the bastards that did this. Not the kind that would pull around a corpse. They look like smears. A Shadow Karja spear. It's perfectly sharp. Never seen action. It must be Shadow Karja armor. Strange. Not a scratch on it. These look like drag marks. Did someone move a body through here? What do you see there? This stain forms a line, as if blood dripped off the edge of something, like a cart. See? Cart tracks. I think someone moved the bodies here, then scattered them across the field. Wait. Are you saying the dead found here were killed somewhere else? But why would the Shadow Karja do that? At this point, I'm not taking it for granted that the Shadow Karja are responsible. Of course they were. Well, let's follow these tracks and find out. Con này kêu là không phải là bọn Karja bóng tối, còn ông này thì kêu chắc chắn là bọn Karja bóng tối. Đi theo thì biết thôi, có gì đâu. Cái xe trên kia và rõ ràng như vậy mà bọn nó không nhìn thấy được mà mình còn phải nhờ tới mình. Bắt chặt đái. Can't be too prepared. Hư cấu.
Hai cái thuốc này, cây này nhặt lên nhiều thuốc lắm này các bạn này. Đây là vết máu à. Giống vết máu nha. Giống nhưng mà lại không phải. Qua bên này. Có cái lửa trại ở đây, đã biết rồi đó. Ông kia cũng có đi theo mình không ạ? Có. Theo mình nghĩ đó là biết ngay là leo lên cái tháp của bọn này. I get why they wanted Ursa dead. Why fake an ambush? There's more to this, and we're gonna figure it out. Lên một cái tàn tích luôn. Imobon là cái gì? Dimobon. Đây rồi. These guys aren't Shadow Karja. They're from my tribe, the Oseram. Is this how your people usually greet each other? Né luôn kìa. Ảo ma Lazada sắp BTK vậy. Né tiếp cái mũi này đi con. Má hít kìa. Uh-oh. What's that? I think it's calling in machines. Get ready. Có lợn nhựa này thì để tao. What? Bố mày. Tập chết mẹ, tập chết mẹ. Đi sư cha. Ơ kìa. Dính Uniki sao rồi? To mẹo to này, bắn 2 mũi vào, double dam lên, double dam lên. Oseram. Oseram, not Shadow Karja. Looks like I was wrong about everything, as usual. Please, use that second sight of yours. I have to know what really happened. I'm on it. Bố mày nhặt đồ đã, phục kích hay cái gì thì cũng phải từ. There's no blood on them. Ursa's men didn't fight back.
Người Era không chống trả. What are those leather straps? Armor straps, cut with a knife, and a rock with blood on it. Càng ngày càng thấy cái này nó uẩn khúc vãi cả đái rồi nhá. So much blood. A lot of people died here. A massacre. Those rocks. Something hit these stones. Something I've never seen before. Ảo ma rồi. Một thứ mà chưa từng thấy trước đây luôn. Còn một cái chỗ nào đó mình chưa quét nữa các bạn. Đây, trên này. Máy tra tấn à? Looks like you could mount some equipment there, by the tripod. I used power cell. Mẹ tưởng khu tra tấn đấy chứ. Con chim Eren. Khó hiểu rồi đấy. This is Ursa's helmet. I thought she died in the field below, but must have been here. All this trickery. For what? Feels like it's just to torture me. I have a theory, but it takes a little imagination. So far, your theories are better than other people's facts. All right. I think the Oseram ambushed Ursa and her men with a new weapon. They mounted it on that tripod up there. It fires waves of force, maybe sound. Looks like it cracked the stone there. I think it paralyzes people instead of killing them. It dropped the vanguard right there. No blood on their weapons. No fight. Then why paralyze them if you're only gonna move them and gut them? They were trying to hide something. Look here, a bloody rock. That they used to smash Ursa's face in. Or someone else's. These leather straps have been cut, as if they took the armor off someone. That can't be. Her body is lying in state in Meridian. I saw it. You said she was unrecognizable. Maybe they switched another body into her armor, someone around the same size, and mutilated it enough, so it could have been anyone. Even Ursa. Đúng, nhiều khi cái bà đấy là trưởng quân của ca bóng tối đấy. Take another look at that body. If it's really Ursa, of course I'm wrong. But if I'm right, Then my sister could be alive. I'm going. Meet me back there when you can. Má, nhiều khi con này lại là mẹ thủ lĩnh tộc ca bóng tối nó thì mà ăn cám đấy. Đừng đùa với ninja rùa. Má, thật là vãi cả lìn. Em bo này, cái chỗ này chắc là có đồ đấy. Còn tài nguyên này chắc chắn là chỗ này có đồ rồi. Mói, cái chỗ này nó là nguyên một cái khu gọi là sa mạc mà nó gọi là khu nhìn đẹp vãi đái luôn đấy. Ui xồi ôi. Ui xồi ôi. must be closing in on the signal. Ui xồi ôi. Ui xồi ôi. Okay, I need to get out of here. Trần Văn Té lên thì lượn. Thôi mẹ ở lại mạnh khỏe nhé. Ta đi trước. Sao lại leo lên lưng đấy ta? Đứng ở đây à? Chắc nó chỉ có thể đứng ở đây thôi. Slow and quiet does it. Ta không leo lên, ta đã phải đi đường bên này qua. Chọn mẹ rồi. Đây là leo, làm sao để leo lên đó là vấn đề. Làm gì? Rồi, thả cho mày đã. Sao lên trên đó ta? Đây à.
đầu mày. Sẽ ra trên này ta? Cái bên này à? Bắn hơi nhiều đấy. Bắn hơi kìa. À con này là con dép đỏ rồi. Này, khó này. Không lên được các bạn ạ. Nó là đi đường nào lên đấy. Ok, lên được rồi. Rồi. Đứng ở đây là đợi cái đi qua là nhảy lên thôi. I should be able to jump onto the tall neck from here. Biết rồi. Khỏi nói. Má cái khu này nó nguy hiểm thôi rồi nữa các bạn. Revenger này. Thì lâu lửa Watcher mẹ một nôi ở đây. Bên kia còn mẹ có thêm người này, quân này, cướp hạng nặng các bạn, này là bọn cướp vũ trang rồi. Hồi nãy mình có gặp rồi, cướp hạng nặng. Nghĩa là lửa thôi. Chắn đường luôn, để nào lên thì ăn dịch vậy thôi. Ôi, ok. Made it. Now to climb up to its head. Đó, cái này chắc không có gì để làm, không có gì để nhiều đâu để mình quay clip ở đâu hả? Rồi, đeo vào đây. Đi đường này nó mới ghê chứ. À, xong cái này đi ha, còn phải nốt cái bản đồ phía này đi rồi mình sẽ đi làm nốt cái nhiệm vụ kia luôn. Má phải nói là cái bản đồ trong này phải đợi clear hết tất cả, khám phá trong này clear hết thì chắc 200 tiếng. Ui, cái chỗ này à đây, nó mà khóa hết ở đây. Đây có một cái trại cướp hoặc là cái làng lá gì nữa này. À, nhiệm vụ này chính này. Có hai cái để làm. Một cái là điều tra về mình, một cái là đi giúp người. Mình sẽ làm một cái này đi. Đương nhiên là phải điều tra về bản thân mình rồi, để giúp người làm gì? Đàn háng à? Chẳng có đàn chim đến mức đấy. Nhưng mà nó cũng phải là đi lên trên này. Và mình sẽ phát travel ở đây. Dịch chuyện. Mẹ bên này nó y như kiểu khu phế tích đấy các bạn ạ. Má toàn mấy con nguy hiểm thôi. Má Revenger với lại mấy con Champet nuôi luôn. Đâu thấy hết. Toàn thú nguy hiểm không? Bây giờ cái xe Walker này. Chạy sắp lờ luôn. You spying through my focus again. Well, go on. What do you know about her? Stay on your present course. Before long, you'll know her as well as I do. Gì vậy? But be wary. Magazine is crawling with Eclipse troops. To help you deal with them, so you see just outside the walls. Focus your ship location. Ok, nó sẽ giúp mình. Không hiểu lắm về thằng này là ai đây? Đây. I said it would be. Not a bad selection. I'll put those to use. Why are you doing this? Because I want you to succeed. Tại sao lại có cái cây rod gì đây? Cái này là chó chú máy khiến chúng không thể tự động với mục tiêu lớn nó hỏi nhiều giây hơn. Và mình có thể teleport tới đây, mình có thể teleport tới đây rồi đúng không? Thì bây giờ mình cần đi teleport về nhà để mua vũ khí.
Đâu rồi ta? Đây. Teleport về đây mua vũ khí các bạn. Sau đó sẽ teleport tới đó tiếp ha. Vì nó kêu cần trói mấy con thú đấy lại thì chắc là sẽ phải có xài tới cái trói rồi. Để thay vào cho cái súng cái ná của mình ha. Cái ná không cần thiết lắm. Ná chỉ khi con nào mà to quá các bạn muốn gọi là muốn đặt trạng thái hiệu ứng trạng thái lên người nó thì các bạn dùng ná thôi chứ còn cái gì đây? Cái gì đây? À, quên bắt trong này không có giết thú được. Quên này. Ủa cái gì đây? Tự nhiên là có cái biểu tượng cái hòm ở đây đây. Đây là thường nhân đi ha. Đây. Rồi ăn cái luôn, kẹt mẹ luôn. Chế tạo này. Sức chứa mang theo là bây giờ mình không túi đạn. Đây. Không hiểu lắm về cái này, mình mua được cái gì nữa. Chúng ta sẽ có một cái gọi là cái đây, Rockcaster. Nhưng mà mình không có Rockcaster tím nhờ, nó chỉ có Rockcaster. Đây. Quý. Mua. Trang bị thay vào cho cái ná của mình ha. Rồi, chế tạo này. Chỉnh sửa vũ khí này, cây ná của mình đâu ở đây. Cái này thì thêm cái gì? Xe rách á. Có luôn à. Thêm xe rách rồi, thao tác này. Thao tác rối loạn. Thao tác đi ha. Không hiểu lắm là cái này để làm cái gì đây. Rồi, phát server lên trên kia tiếp. Đây. Không biết là sắp sửa gặp tới cái con gì đây mà phải. Khi một cỗ máy đóng băng nó sẽ suy yếu chứ thường cái này là khi nó bị dính hiệu ứng băng thì các bạn nó sẽ nhận thêm sát thương từ mọi nguồn nhé. Đi thôi. Lưu lại phát. Rồi, nhiệm vụ nó chỉ ra. What kind of name is that? Corrupted watchers, acting as guards. The Eclipse and corrupted machines, cooperating. One happy family. Đông thế này. Cũng bái gì đây hả? Eclipse, just like he said. Giờ hai cái này bắt buộc giết phải giết nhanh ha. Nếu giết chậm là thua. Giết chậm là nó biết mình. Thì mình thật ra bây giờ bọn này vô YOLO nó cũng được thôi. Forged dirt delvers made off with any witch's lot, but not the ancients buried in the ground. Mày vải gì vậy? Nó về vải gì kìa các bạn kìa. Này nó ở dưới. Không nghe thấy tiếng đánh nhau. Tôi chém mẹ ở đây con thằng. Sao mà giết bọn này thầm lặng hết cơ thì mới là bro. Hai thằng ở đây ha. These dig sites, they're massive. Rồi xong. Vậy thôi. Con này à. Mình chỉ học kỹ năng đâm từ trên đâm xuống đúng không? Đây học luôn đi. Giờ tới lúc xài rồi đó.
Kìa, cái mã cha nó. Má, nó đâm kìa. Nó có tức không thôi chứ. Rõ là nó hiện đâm trên cao rồi. Mày mà nó đâm, nó đế đâm. Này lần sau mình sẽ ưu tiên xài cái máu này hơn là xài cái cỏ đấy. Còn đứa nào nói ở đâu ta? Thằng này nó vừa nói ở đâu ấy nhỉ? Với nó con này đi. Đánh như vậy thì nó nhanh gọn hơn, đỡ phải mất thời gian. Bắn. Gọn lẹ. Bị thoải mái mất máu kìa. Cục máu. Hồi luôn. Qua chảy máu ở đây. Bọn này chắc chắn sẽ có máu đó rồi. Rồi đi vô. Ngoài này có hòm đồ ở đây. Không quan trọng đâu các bạn ạ, bỏ hết đi. Cái này bây giờ với mình thì nó là chỉ là hàng thừa thôi. Đâu có thiếu cái gì đâu. Vẫn còn ở đây một thằng này. Là Watcher này. Hết rồi. All these ruins. What do the old ones do here? Đâm trên cao ở đâm sao? Đâm trên cao ở đâm sao? Con này thấy đó. Người à? Thấy rồi, nó nghi rồi. Mệt bọn này nhở. YOLO mẹ đi. Đấy, có cao tật kìa. Đó, ra là có cao tật nữa. Đây. Đáng thương. Ra đây ăn thương. 2 con. Thôi chết mẹ rồi. Nhéo đồ đi lên à?
xịt không kìa. Nóng rồi, nóng máy rồi. Nó cái gì vậy? Thôi được rồi, cho nó tự chết đi ha. Rồi, ai cũng có phần cả. Con lợn nhựa này. Bố mày lên tìm mày đây. Còn nhiều đồ quá ha. Chắc phải đi nhặt bớt đồ đi, chứ nhiều đồ quá để phí. Ok, tiếp tục. Bây giờ gặp cái thứ gì trong này đây? Mình coi trên mạng thấy nó có còn gặp cả mãng xà nữa các bạn ạ. Không biết là sẽ gặp những thứ gì ở trong này. Lắm. Teo hết mẹ chim lại luôn. Đấy. Đấy là không vui rồi đấy. Đấy là không giòn rồi đấy. Đổ tím luôn cả. Đang làm cái gì á? Bạn đang khai quật cái gì rồi? Fucking shit à? Cái gì đấy? Holy moly. Rotate turret! And fire! All weapons operational. Time to get it moving and be quick about it. Dead because No daydreaming. giờ sao ta? Giờ phải Has to be one of the Deathbringers Olin talked about. Fitting name. I'll never get into that tower. Unless I destroy that thing first. phải súng đi các bạn ạ. Focus. It stopped working. I've disabled his focus. The rest is up to you. I'll handle it. Steam's Sao là blasting out. không bể được cái đấy I ra? wonder if those are weak points. Shit.
Với thêm cái vũ khí tầm xa của nó đó các bạn ạ. Ok. Cứ từ từ thôi, đánh được cái to đánh trước. Cái sọ nhú cái đầu lên. Tiên sử mày. Má. The sun can't save you now. Cú đầu về đây. Còn lợn. Over for the shadow. Mẹ. Cặp phải cà lìn nó mấy cái con này. Did it. Those things pack a punch. Con này tính ra nó cũng đâu có gì mạnh đâu ta. Thật luôn á. Xỉu đánh mấy cái chết bả. Chứ kịp nhìn cái là skill anh có cái gì nữa. All right. The Eclipse officer had a focus. Let's see what's on it. Tìm xác thằng kia. Trước mắt thì mình không đầy máu đã. Lục xác mấy này lại lấy máu lại. Những kia còn mấy cái xác nữa. Nên một đống xác này thôi. Tìm coi thằng này có cái gì. Để bị tập trung nhặt thực đặc biệt. Let's see what you have to say. À. What is this? The entity lives. Hai đẹp. Unacceptable. Thực thể còn sống à? Vậy là mấy bọn này là đều đã là người chết hết rồi à? What the hell was that? Hades? Hey! Mysterious stranger, did you see that? No answer, huh? Figures. Things just keep getting stranger. Ông người lạ ơi. Bắt cả đái ông người lạ ơi. Cái con xác mà mình cần phải đi qua bên này. Mình cần nhặt để tìm thấy ít máu ấy, chứ còn máu ít quá. Looks tight, but I can sweep. Không hiểu, không rõ lắm. 2D kia mình nghĩ chắc là hệ thống máy tính đấy các bạn, chứ không phải là người đâu. Mình đoán là vậy. Đây chắc mở khóa được một cái gì mới đây ha. Hold for identiscan. One of these again. Chín mươi 947%. Được kìa. Genetic profile confirmed. Entry authorized. Tiến sĩ Sobert. Greetings, Dr. Sobek. Please Sobek. step inside. Holy fuck. Đừng nói là bọn kia nó đợi mình vô tới đây để nhận dạng để xong bắt đầu nó vô chung nha. Không vô lẹ đi con ạ, má. Đóng cửa lại chưa? Ok. Tập đoàn giải pháp tự động Pharaoh. Trễ hẹn 355.510 ngày chứ cuộc gặp với ngài Pharaoh. Bắt đầu lên tầng 35. Má phải cả lì. 350.000 vậy là hàng trăm năm trước.
That's hundreds of Ây! years ago. What's going on? Nó phải đu dây xuống các bạn ạ. Quách cả đái ạ. Mình phải đi trong này mình khám phá mới được. Trong này chắc chắn là phải có đồ gì đấy xịn sò con bò lắm. Mình nghĩ là thế nào mình cây giáo của mình cũng nâng cấp ở trong này này. Không, ở bên này không có cái gì hết đâu. Sắp sửa biết được nguồn gốc tại sao là có mấy cái cỗ máy này ở trên hành tinh rồi đấy. Không có cái gì bên này. Đi bên này mình chạy thẳng tới coi. Đấy, có đồ này. Chả có gì xịn sò cả. Không có cái gì để mình quét để mình đọc luôn đấy các bạn. Mấy cỗ máy này thì bây giờ nó đóng băng hết bà rồi. Không có cái gì làm được ở trong này. Con DIệch ở trên giải phóng tần sự, nơi những vấn đề của ngày mai được giải quyết trong hôm nay. Nhân viên là con người hỗ trợ tại nhiều quốc gia và cổ phần đoàn khắp địa cầu. Tự vận hành hoàn toàn tự động. From revolutionary consumer products close to home, like the Pharaoh Focus, to the dynamic chariot line of peacekeeping robots halting bloodshed in conflict zones across the globe, Pharaoh remains committed to making the future smarter, brighter, safer, and always surprising. Always surprise. Một cái điều surprise đó là bọn mày không khống chế được đâu. So they made the Focus. 25,000 people. That's bigger than a tribe. Đây là nơi. They made machines and devices. Này thì cái khác nào là cựu nhân đâu. Đây có một cái tai nghe, mình sẽ nghe thử ở đây coi. Nông nghiệp. Cái này không có gì để đáng để đọc. Đây là 3 chiều này. Cái này để coi nó chiếu cái gì đây. Welcome to Pharaoh Automated Solutions, where all the problems of tomorrow are being solved today. With over 25,000 humans. Ra là phải lại. What were they doing here? It was a corporation. A group of people not unlike a tribe. And they made machines. Yeah, go on. I've uploaded some data files to your Focus. They'll help you understand. Tập đoàn Pharaoh đây. Sopak 2020 là nhà khoa học, chuyên gia robot, kiêm kỹ sư người Mỹ, được xem là một trong những bộ óc lỗi lạc nhất thế kỷ 21, sinh ra và lớn lên ở ngoại ô thành phố. Đây là mẹ mình đúng không? ...2040 với nhà tập đoàn giải phóng tự động Pharaoh với các vị nhà khoa học trẻ. Cái thiết kế robot săn của cô đã đóng vai trò quan trọng trong việc thể hóa nỗ lực làm sạch, khử ô nhiễm môi trường, thu hồi. Lúc này cô đừng từ chức khỏi tập đoàn Pharaoh, phản đối công nghệ quân sự tự động. Cô thành lập tập đoàn công nghệ Miriam, một công ty chuyên về robot và những công nghệ thân thiện với cuộc sống. Kể từ đó, sao nó nhất thế anh vô xây dựng đấy. Ok, đây là nói về mẹ mình đúng không? Ủa, ta đang đọc ở kia mà. Test Pharaoh là một nhà doanh nghiệp, ông được trùng của doanh nghiệp Mỹ, tập đoàn sáng lập. Chúng nghìn tỷ đầu tiên xem. Thế đột phá vào cuối năm 2030 này. Không có gì đáng để đọc. Tập đoàn giải phóng tự động Pharaoh là một tập đoàn thuộc đa quốc gia Mỹ sản xuất phụ robot tăng lớp xã hội, hoạt động quân nhân, hoạt động quân sự và quốc phòng. Đây đúng không? Sự ra mắt người máy phụ cá nhân đem về số vượt trội tự nhiên là công ty là tốt. Sopak đã đẩy Pharaoh thành tập đoàn đứng đầu trên lĩnh vực nói chuyện thành công. 90% nhà sáng lập truyền thông cũng như mạng xã hội là người cứu thế giới. Nhà thầu quân sự này 1.000 tỷ đô năm. Ok, sau chuỗi tất cả những cái thông tin mà vừa nhận được từ thằng kia thì tóm lại là bài này bà làm việc cho cái công ty này ha.
Mục đích đầu tiên là sản xuất những con robot săn phục vụ cho nhu cầu của con người ha. Nói chung là sau này chắc là trái đất ô nhiễm hay gì đó rồi bắt đầu tự động hóa phục vụ cho nhu cầu con người thôi. Thì sau khi bọn này nó bắt đầu chuyển qua sản xuất tham gia vào mảng quân sự thì bạn này phải rút lui và thành lập một cái riêng ha. Now I know this must seem like a bizarre change in direction. I mean, we're Faro Automated Solutions, right? #1 robotics firm in the world. Why would we clear our production slate to fabricate human-operated vehicles and weapon systems, the relics of the past? All I can say at this juncture is... Trust me. Trust me. Tào lao. We will be exploiting a massive, Tái trang bị và tái phân bổ năng suất theo kế hoạch của tôi. retooling and reallocating capacity according to my plan. So I will need revised projections of mass fabrication velocity across every pipeline within 36 hours. So they were making machines, then they stopped to make other Vì kinds sao? of weapons. Vì lòng tham con người là vô đáy. Càng có nhiều quyền lực thì càng kiểm soát được nhiều, càng có nhiều tiếng nói hơn. Có gì đâu, có gì khó hiểu đâu. Xưa giờ là như vậy thôi. Xã hội chủ nghĩa hoặc là tự do thì cũng như nhau cả thôi. Gì nữa đây? Nước mát. Ôi giời ôi, mình nhiều tài nguyên vãi cả lìn luôn. The air. There's no smell to it. Chẳng có gì bình thường. Old death. Cái này là nó gọi là siêu rộng luôn rồi, mà qua bao nhiêu nghìn năm rồi. Kinh khủng khiếp. Another cave in. But I could Ray get through. Fresh không cần hả? Mình có thể vượt qua, đương nhiên. Nó là nhân vật chính mà. Dừng nào đây bro? Đây à. What the fuck? Cảm ơn. Ồ, rớt rồi. Giờ leo lên lại. Looks like I can climb here. Bên kia đúng không? Nước mát hả? Chế tạo nốt cái tên lửa hay cái gì đi ha. Got too much already. Làm sao để qua đây? Sao đi qua kia đây? Leo lên nữa à? Làm sao đi qua bên kia được trời? À, xe bám vào rìa này. Không. Không đúng. Chúng ta bắt đầu phải có một cái đường nào đó để đi. Tiên sư. Đây này. Làm sao để có thể đi ra ngoài này được này? Bám vào kia đi qua kìa ha. Không đúng. Đi xuống dưới à? À đây. Rồi, đây, leo bên hông. Trên kia là nhặt đồ thôi, còn chúng ta sẽ đi bên này ha. Nhảy qua đây và vô cái cửa kìa. Á, còn ảo hơn cả Tomb Raider nữa. Vô. À, nó kêu mình đi đâu thì mình sẽ đi hướng ngược lại ha. Tự nhiên là để check xem có cái gì nhặt được ở trong này không rồi. Không cần thiết để nghe mấy cái này đâu. So people were angry at Faro, at the corporation. They blamed this place for something bad. Chuyện tồi tệ á. Có sự cố xảy ra ha. Test Faro. Có một sự cố xảy ra và họ đổ lỗi cho cái nơi sản xuất robot này. Đây là cái nơi gì đây? The ACA-3 Scarab combines conventional and information warfare capabilities in one package. Designed for high-speed, all-terrain Holy reconnaissance. fuck.
It boasts the world's highest survivability rating of any Scout class autonomous agent. Vách cả lìn. Đi qua sản xuất cái robot tự động mà về quân sự là thua rồi. The BOR-7 Horus. Imagine your complete engagement ecosystem comprehensively managed by a high-speed learning machine network. Whether your need is to replace battlefield losses or intensify force projection, the FSP-5 Kopesh provides a one-size-fits-all solution to main battle Một khi mà force đã sản xuất tới capability. những cái thứ này rồi thì mình chỉ nói thật sự là một dấu chấm hết thôi, chứ chả có cái gì cả, chả có cái gì lạ cả. AI nó không phải là một thứ mà con người có thể kiểm soát được. What's left of it. Dính đến trí thông minh nhân tạo là thấy là các bạn coi nhiều phim không, ý tưởng các bạn biết rồi. Không mà mình nghĩ trường hợp đấy chắc chắn nó sẽ xảy ra thôi. Frozen metal most of the way. Chắc chắn nó sẽ xảy ra thôi. Making this easy, Dr. Sobek. If plants can find a way to hang on up here, guess I can too. Là có đường đi lên nữa ta. Trong này là chắc là sẽ có đồ đúng không? Ơi! Là có đường trèo lên này, mình thử trèo lên thử không? À trèo lên. Trèo lên là đi, còn trèo qua bên này là nó đi đâu ấy? It's cold. Đâu đây? Nhặt đồ à? Đường này cũng được mà đường kia. Sao mà khoan. Mình có thể lấn cấn được cái vụ này rồi đó. Sao bên này cũng có đường mà. Đúng không? Leo thử đường này coi. Đường kia là chắc chắn là đường lên rồi. Leo thử đường này đi ha. Coi nó dẫn đi đâu. À đường này hình như là leo thẳng một phát lên nóc luôn à. À không. Chỉ là lên một cái tầng khác thôi. Nhưng mà biết đâu có đồ ở đây thì sao. Chỉ là một đường đi khác thôi các bạn. Và chúng ta vẫn sẽ phải nhảy xuống ở đây. Ok. Không là một đường thôi. Có hai đường cho các bạn lựa chọn. Chống lại robot và nhân viên liên hợp năng lượng Hachimura. Now I wish that I could relate that the crisis has been Cường điệu có mức nhưng không phải. exaggerated, but it's not. The peacekeepers have not responded to Không phải. stand-down codes. Theo những các dấu And hiệu by thì all signs, they appear to be replicating rồi at nhân bản a có tốc độ kinh khủng là hiểu rồi đấy. precipitous rate. Hiểu. Now, what I can promise, can absolutely assure you, is that I am already devoting every possible. Lời nói giờ còn nghĩa lý gì đâu. That's what they called their machines. They were built for war, not peace. Đúng chính xác. Chuyện quá hiển nhiên. Khi AI là một khi mà nó đã nhân bản, gọi là nhân bản, nó đã tự động nhân bản được rồi thì coi như là sao xác định rồi đó các bạn. Đây là kết thúc của một kỷ nguyên con người ạ. Về sống với lại bộ tộc nguyên thủy. May là con người chỉ bị tận diệt luôn chứ đừng có nói. Đi xuống dưới à. Can't carry more. Mát không mang theo được nữa thôi thì thôi. Hơi. Ôi giời ơi, má làm từng hịt chứ. Nakata. Đã nghe về hiệp hội trái cây đảo. Này, trò chuyện nhảm nhí thôi. Lên. Lên nóc thử cái tòa nhà này nó có cái gì trên này. Mình nghĩ là chắc chắn sẽ có công nghệ mới rồi đó. Gì nữa đây? Đường nào cũng về La Mã thôi các bạn. Mình tin là như vậy luôn. Mình tới rồi. Má ơi. Đi vách cả lì nữa leo ạ. Tháp này chắc mắt tháp lên mắc 81 à.
Forget about traveling light. Hòm đồ đây này. Không có sót lại cái gì đó, có hòm đồ đây đúng không? Lấy. Hòm đồ bên kia các bạn ạ. Leo lên nè. Lên. Rồi. Đi. À đây, terror nữa à. Unred. Stay unred. Lại thêm một vấn đề nữa được thêm vào trong rắc rối cấp bách của ta, có vẻ như một ngư dân trên đã quay được một đoạn phim cỗ máy Horus của Timor đang tiết nhiên liệu qua bộ chuyển đổi sinh khối dòng bờ biển. Gần với cái heo có nguy cơ tuyệt chủng, không hơn không kém, nó có thể là những con cuối cùng của loài. Nhìn giống bên trong những máy xay lắm, như thể con robot đang ngoáy một vòng xoáy sữa lắc khổng lồ màu đỏ từ những ăn bạn cái heo ạ. Muốn mạng lưới nhưng nó tiếp tục phổ biến rộng rãi, vì vậy chỉ còn vấn đề thời gian khi chuyện đó là một bài để còn chậm. Rồi, dần mất kiểm soát với robot, một cái điều chắc chắn mà con người không bao giờ làm được. Trí thông minh nhân tạo. The way up. All it takes is a few good handholds. Cái tòa tháp này nó cao. All right, made it. Wonder what we'll find. 6% điện năng các bạn ạ. Má ơi. Thôi cái tòa tháp này các bạn này, nhìn coi. Xung quanh toàn là mây thôi. Phát này mình nhảy xuống thì không biết sao nhỉ. Anh phải là khối dữ liệu là sao? Oh yes, I believe I do. The file has been recovered. Quét tìm dữ liệu. Là sao? Ở đâu? Đây. Đây đây. Elizabeth, good to, it's been years. Where's your legal team, Ted? No need. I dropped all 18 lawsuits the moment you landed. I assume your data confirms this. All right, this promises to be interesting. Perhaps we could have lunch brought in. You know, get reacquainted. I know you, Ted. You screwed something up, something big, or you wouldn't have eaten the crow necessary to get me here. So spit it out. There's a glitch in the chariot line. Your killer robots? Peacekeepers, yes, those. What? So shut them down. Obviously, Liz, we would, if we could. They're not responding. Are you telling me a swarm has gone rogue, Ted? It's worse than that. Chúng nhân bản. Show me the data then. And I'll Chúng take nhân bản my là tốc độ lunch. không thể kiểm soát đúng không? Alone. Ted Faro brought Elizabeth Sobek here, but they hated each other. Another file has been recovered. This isn't a glitch. It's a catastrophe. Fully aware. It's bad. Bad? Jesus, Liz. It's not bad, Ted. It's apocalyptic. You built a line of killer robots Peacekeepers. that consume biomass as fuel. Sinh khối. Emergencies. And you made them capable of self-replication. Khả năng tự nhân bản. Self-manufacture controlled. Not anymore. The glitch severed chain of command. The only nation this swarm answers to now is itself. You think Everything else is just food. And at the rate it's replicating, Ted, it will strip the Sinh Earth khối là bare các bạn in hiểu nó là những dạng sống ấy các bạn. We're not talking fall of civilization. We're talking extinction. I get it, Liz. So how do I stop it while it's contained? It's not contained. It can't be. You know what I mean? Right. Before the truth gets out, you mean? Liz, I will do anything you say. Keep working it, and whatever you recommend, I'll do. I'm gonna hold you to that, Ted. Fucking shit. The Faro robots threatened all life on Earth, but somehow she defeated them. The world of the old ones fell, but life went on, or we wouldn't be here.
The final file has been recovered. Project Zero Dawn. Mình khởi nguồn đó. There has to be another way. If there were a nicer way to fix your mess, I would have proposed it. But this? When I asked you to find a cure, I didn't expect it to be worse than the disease. It's not, Ted. It may be grim, but it's our only chance. Now sign the proposal. Sign it? I can't sign that. Yes, you can. That? Liz, I cannot in good conscience sign that. You've got a choice, Ted. I know. I'm speaking to you from a VTOL en route to U.S. Robot Command. In 15 minutes, I meet with General Harris and the rest of the Joint Chiefs. What? Are you crazy? Now your choice is what I tell them. Sign, and I'll tell them the wealthiest corporation on Earth has guaranteed the funds necessary to build Zero Dawn. Mình khởi nguyên. Exactly. Nghe tên là hiểu vấn đề rồi các bạn. Or don't sign, and I will make sure they and everyone else on this planet knows the real cause of the glitch. Jesus, Liz. You don't have to threaten me. I'll sign. Look on the bright side, Ted. From here on out, you get to do what you've always been good at. Footing the bill while others get their hands dirty. Rồi, không biết nhưng mà không biết. Chúa tha tội. Mình không biết cái dự án bình minh nhân loại này là nó là cái thứ gì. What made her solution so terrible? What did she do to stop the robots? Rồi, mình hiểu vấn đề rồi các bạn. Executive access detected. Express left opened. Mình hiểu vấn đề tại sao cái dự án này nó lại ngưng, nó lại bị gọi là nó không ai đồng ý và lại bị thằng kia từ chối một cách mãnh liệt như vậy đấy các bạn. Rồi, nói chung mọi sự nó rất là đơn giản thôi. Và mình biết bây giờ tại sao mà cái đám robot kia nó hồi sinh được luôn. Các bạn nãy các bạn cũng có thể nghe được là nó nói là bọn robot này hoạt động bằng nhiên liệu là một cái bình thường đúng không? Và hoạt động bằng sinh khối trong trường hợp khẩn cấp. Và nó có khả năng nhân bản tự động. Thì nói tới đây chắc các bạn cũng đã hình dung ra được rồi đúng không? Sinh khối. Vấn đề là bây giờ một cỗ máy được tạo ra để giết người thì chúng ta không có cách nào để giết toàn bộ bọn nó cả, trong khi bọn nó có khả năng nhân bản nữa. Thì chỉ có một cách duy nhất thôi, đó là cắt đứt nguồn nhiên liệu. Đó là việc gì thì chắc các bạn cũng sẽ tự hình dung ra được đúng không? Mà chắc bài này sẽ là nghĩa là sẽ gọi là cho một số người đi ngủ đông hoặc là làm một cái gì đó để giữ lại gọi là con người không bị tuyệt chủng thôi ha. Còn đa phần lớn tất cả mọi người chắc là mình nghĩ là sẽ nghĩ là sẽ như thế nào. Sobek couldn't have been my mother. She lived ages ago. All this searching and I'm still no closer. That's your reaction to everything you just learned? To whine like a spoiled child? You should really try talking that way to me face to face. As you wish. Do you really have no idea how monumental are the discoveries you just made, Aloy? I expected more of you. So, you have a face. Got a name to go with it? Of all the questions you could ask right now, that's the one you choose. The name. I've spent decades searching the ruins of the older ones, trying to solve the mystery of what happened to them. For years, I've suspected that Pharaoh robots destroyed their civilization, but I could never confirm it. And in minutes, you uncover more ancient knowledge than I have in a lifetime. And what you want to know... The name. ...is my name. Silence. That's my name. Now, why don't you try asking another question? Something less trivial. Đi theo lý trí đi các bạn. All right, Silence. You've made your point. Mình cũng cần biết nữa. I came to these ruins hoping to learn more about this Elizabeth Sobek. And I have, but I still don't understand my connection to her. Or why the Eclipse is trying to kill me. Or who Hades is. No answers, just one question after another. Exactly. Which is why it's time to expand your frame of inquiry. Only then will you see just how big your problems really đúng are. rồi. What exactly are you talking about? You've chased a personal riddle.
into a crowd of larger mysteries. The common thread is your connection to Elizabeth Sobek. But what is that connection? She couldn't have been my mother if she lived centuries ago. We don't know the connection yet. The only way to find out is to keep going, to keep making discoveries. Thanks to you, we've only just now learned that Pharaoh robots once threatened to end life on Earth. But it didn't happen. The Old One's civilization was destroyed, but life was saved. Obviously. So, Đúng rồi, what did Elizabeth đã làm gì? Elizabeth do? How did she stop the robots before all Không was phải là ngăn lost? trước khi bạn ấy xóa sổ, mà là xóa sổ bạn vào trước khi Exactly cái the robot đấy nó giết question. hết tất cả mọi người. Now, are you ready to go get the answer? Of course I am. Then why are you still standing here? Not so fast, Silence. You've got some explaining to do. I've told you quite enough. If you still got questions, be quick about it and stop wasting my time. Hades là ai? So far as I can tell, the Eclipse are just following orders. It's Hades who wants me dead. Who is he? Mình nghĩ nó là I don't know. The Eclipse describe him as a buried shadow. mình nghĩ nó là robot đấy các bạn, nó là hệ thống AI ấy. Thing that spoke to me outside, that made that focus explode. That was Hades. It didn't seem like a person or a machine. More like a phantom. Nó là gọi là trí tuệ thôi các bạn, nó không có thực thể, nó All cũng không that's certain is that he wants you. nó chỉ là một Because of my dạ kiểu connection một to Elizabeth. một ý thức trong một vòng tuần hoàn thôi. Hades is using the Eclipse to resurrect Pharaoh robots. But if Elizabeth found a way to stop them centuries ago, if she made special weapons, maybe Hades is worried I'll do the same thing. In some of the ancient data I've recovered, there are hints of so-called super weapons being developed. Super weapon. Maybe to stop the robots, the civilization of the old ones had to destroy itself. Now, if that's enough talking, be on your way. Oh no. I'm just getting started. You've been getting a free ride on my focus, risking nothing while I risk everything. All I have to do is take this thing off my head, and you'll be blind, deaf, and dumb. So quit complaining and answer my questions. Very well. Proceed. Nín ngay. Is there any chance that Elizabeth Sobek could still be alive somehow? It's highly unlikely, but not impossible. Some of the ancient data I've recovered includes mentions of life. Mình nghĩ đấy là những cái công nghệ được dùng để cho loài người được sống sót qua được á. An ancient word for medicine. But some were still trying to perfect ways of freezing and unfreezing Đó, people. đóng băng và đã bắt con người. Freezing and unfreezing people? Ngủ đông ấy các bạn, ngủ đông qua cái thời kỳ những con robot này nó không còn hoạt động nữa thì nó... Given Elizabeth's technological acumen, I can't definitively rule out that she found a way to make herself immortal. But this is speculation, wasting time. Đúng rồi, suy đoán chỉ là suy đoán thôi. You said you've known for some time that Pharaoh war machines destroyed the civilization of the old ones. The evidence pointed that way. But until now, I never knew the full scope of their danger. That they could process organic matter into fuel, or that the Horus class could manufacture more robots. Like a cauldron on legs. But the robots we've seen so far, the corruptors and deathbringers, they don't do those things. Not yet, anyway. So far, we haven't encountered any that are undamaged. At full power, who knows what they're capable of. Tức là những cỗ máy mình chạm trán bây giờ chỉ là đều là những cỗ máy đã bị hư hại rồi á, phách cả đái. Who are you, Silence? And what are your intentions? You really need to make this personal? I'm a lone wanderer who left his tribe behind a long time ago. An explorer of forbidden places, a searcher of lost knowledge. Exactly as I said. Why do you know so much about the Eclipse? I happen to know a lot about a lot of things. If what you're really asking is whether I work for the Eclipse or anyone else, I don't. I am nothing if not independent. You've been using my focus to spy on me. How's that possible? Every focus emits
A signal, a voice that only other focuses can hear. I know how to string those voices together, how to make them talk to each other, to communicate, even over vast distances. How do you learn to do that? Years of study and experimentation. In principle, it's not so different from how you override machines. I override focuses. And you can spy through other Eclipse's focuses too. Usually. All I'll say is that overriding the connections is complicated. Ok. Elizabeth told Ted Faro she was headed for a place called US Robot Command to tell people about Zero Dawn. The place still exists as a ruin. The Oseram Grave call it the Horde. Grave Horde. Grave Horde. Cheery name. Cái tên vừa tựa thôi. You'll find it in the eastern mountains, buried under the tangled coils of a metal devil, or a BOR-7 Horus, rather, as we're learning to call them. I'll contact you when you get there. I can't wait. Someday we'll meet Oh, in person, wow. and your manners had better be improved. Well, getting down will be a lot faster than going up, at least. US Robot Command next. To learn the secrets of Zero Dawn. Ok. Chính này. Tìm hiểu về đây, hoặc là mình sẽ đi cứu. Nói chung là có nhiều cái để làm lắm đấy. Bây giờ này. Đây, có nhiều cái để làm lắm, nhưng mà mình cũng muốn cứu nốt cái gia đình của ông kia đi ha, cho nó xong cái phần nhiệm vụ đi, và mình sẽ làm nốt cái nhiệm vụ này. Mình tò mò về mấy cái phần cái cốt truyện này nó làm hay quá. Mình tò mò vách cả đái luôn đấy. Nhưng mà đằng phần nào đó mình cũng hình dung ra được rồi các bạn. Tầng 7 này. Oh fucking shit. Bây giờ không có cách nào có thể đi đi ra khỏi đây ngoài cách đi xuống dưới đây cả. Look out below! Đâu yêu vậy đây luôn. Má, ta thấy nó cao thì thôi đừng hỏi luôn. Ok, tầng mấy rồi? Bản đồ rồi đúng không? Ok. Ồ, các bạn nhìn cái khu này nó cao, nó to thôi rồi luôn. Còn cái khu khác nữa là mút. Đâu trên này à? Rồi, hiểu vấn đề rồi các bạn. Trên này là khu phân tích mới này. Thôi rồi, tập này dài quá rồi các bạn ạ. Mình không nghĩ là tập này chúng ta khám phá được nhiều thứ quá ha. Nhưng mà tới bây giờ mình vẫn còn nhiều mấy cái gọi là mình nhớ là ở trên mạng mình coi nó đánh với cả mấy con mãng xài với cái gì nhìn holy shit lắm cơ. Sao bây giờ vẫn chưa gặp, chắc là sau này sẽ gặp sau ha. Rồi, tập này thì dừng ở đây thôi mọi người ha. Rồi, bye mọi người nhé.